Hai cái chưa? Nhục. I don't know. Ow. Tiếp tục. I can't break it. No, I just pulled the whole thing. Đâu? Đây coi. Kéo ra luôn, kéo mạnh ra. Ừ. Rồi, bẻ lá ra. Bẻ hết đống lá ra. Chờ chút, đem tới cho con nó ăn. Con thấy cái tree của nó không? Bỏ vô cho đi. Con này bự bức con của mẹ. Cái đó dục rác. Chờ ba chút. Mấy con màu xanh nó trốn đâu hết ha, con mà một luôn á.
Thiên Long ư? Lại đây ba. Nó đâu rồi Thiên Long? Thì làm bắt nó đi. Bắt nó đi. Bắt nó. Bắt nó đi. Các em cười á. Thế nào? Thế nào? Cứ hà. Thì làm mày chơi nè. Thế nào? Cứ hà. Không, thì mày chơi hả? Thêm giờ mẹ nữa hả? Mẹ chơi rồi. Ok, bye bye. Hay giờ. Thôi 2 phút rồi rồi. Để thịt vô ha. Không thèm giá nít quá vậy. Càng bự luôn. Hết chỗ để thịt luôn. Cho mình ăn đủ. Bánh canh chưa thành bánh canh mà. Bánh canh như nó rỗ như ngày trưa nhưng mà quay đi lấy đá ngoài lên.
Giờ sao nữa? Đâu có ăn gì hả con? Miếng bên này không? Cho mẹ một phút nữa đi con. Ok, mẹ hiểu rồi. Chờ mẹ một phút. Tô rồi đó, nó múc chưa? Không biết sao nữa con. Hồi đánh nó trúng. Có sườn như này là mình chắc không ai ăn rồi. Nó em ăn mốt. Quyết lát mốt chạy đánh bột năng vô nó. Dạ đánh quay đâu, em không có quay được, không quậy được. Trúng tay. Được chưa? Rồi, nào nhỏ. Đó. Chưa chết không mà. Nào nó nhỏ, thật thầy. Không biết chỗ. Bột nắng. Chín xuống đón cháu. Cái này là mình rồi. Không có ăn vô tôm mà hành của mình á, mình trồng á, mình phải bỏ vô đây luôn nha. Tại vì nó bự. Đây dạ, mấy cái giá đó, được rồi, đổi giá được rồi. Bớt nữa, lâu nữa. Bớt rồi. Bây giờ chỉ cần dĩa hơi thôi. Bớt rồi, tại cái lò điện nó xuống thiệp giống như lò ga. Nếu mình dỡ cái này lên cái là nó nguội rồi. Đặt cho múc miếng nước đi qua. Thêm hai giá vô. Một giá rồi. Hai giá đồ ăn nữa. Rồi mình cho quyết rồi vô.
giá này chắc để múc. Cái nào mà mình không? Bình thường mình xài nồi kia mà mình làm gì đủ không? Giờ đó mình đi hết rồi đó. Để múc dưới qua nha, cho nó nóng luôn. Mình múc ra. Thịt bên kia hàm sao hay vậy, em không ngờ luôn. Để thịt vô ha. Không thèm giá nít quý vị. Càng bự luôn. Hết chỗ để thịt luôn. Cho mình ăn. Đúng rồi.